em về ngành kính. Hôm nay tôi tiếp tục giới thiệu anh em dòng 08S mới nhất do công ty cổ phần Sinon Việt Nam phân phối. Thì kế tiếp những cái sản phẩm trước thì sản phẩm này của tôi là ray vẫn là ray 40, khung bệ là khung bệ thép, bảng điều khiển thì đã được dịch cho tiếng Việt, và tất cả lưỡi motor là motor 2,2 kg này, lưỡi là lưỡi DNX công nghệ Đức là 450. Đó thì xin mời anh em qua đây tôi xin giới thiệu thêm vấn đề là sau. Khung bệ máy rất là chắc chắn, ray 40 ray bệt. Góc piston thì cái dòng sản phẩm của chúng tôi vẫn là được cải tiến, bởi vì là chuyển góc là tự động hoàn toàn bằng piston, không có hỗ trợ bánh răng như các dòng sản phẩm đời cũ. Và piston đã được đưa ra phía sau, không phải dưới gầm như các dòng sản phẩm cũ, bởi vì là nếu mà để piston ở dưới gầm này sẽ có những cái hiện tượng là về lâu về dài thì cái mặt nhôm bắn vào này, nước làm mát lưỡi chảy vào sẽ làm nở ở cái răng cao su piston gây hỏng. Đó có thể là về vấn đề về bánh răng, như thể gây vỡ gãy bánh răng. Đây là khung bệ đằng sau cũng bằng thép này. Thì tất cả về cơ cấu chuyển động thì nó xoay quanh một cái trục, cho nên chỉ cần một piston như thế này là đủ để cho đầu máy chuyển góc rất là êm và không ảnh hưởng đến yếu tố kỹ thuật, là vấn đề là góc cắt và vết cắt. Và đặc biệt là khi piston đẩy lưỡi ra thì chúng tôi phải trang bị thêm một piston bằng dầu. Piston bằng dầu này thì nó sẽ có tác dụng là làm cho cái tốc độ lưỡi đẩy ra đều, ổn định, để đảm bảo là bảo vệ lưỡi này. Thứ hai là an toàn, và thứ ba là vấn đề là vết cắt không bị va via. Ra cắt thử nhé. Tiếp tục tôi xin cắt thử để cho toàn thể anh em hình dung rõ nhất. Sản phẩm chúng tôi chưa sử dụng dầu làm mát, nên là vết cắt vẫn rất là mịn, không ba via.